gì về cái ngành học của bạn? Mình thì chủ yếu là chỉ muốn cho người kinh nghiệm thôi. Tại sao là bạn thích cái môn học này? Thì mình đã từng được có cơ hội là có những cái đàn anh đi trước á, họ học cái này thì mình thấy rất là hứng thú nên là mình cũng theo. Tại sao bạn lại lựa chọn cái ngành học này? Bản thân mình là cảm thấy rất là thú vị về cái ngành học này. À, theo bạn để có được cái việc làm mà sau khi ra trường đó thì mình cần cái gì ạ? Thì theo mình nghĩ thì nếu đi làm thì chắc là mình phải từng có những cái kinh nghiệm trước đó là mình sẽ kết hợp với đối tác tạo ra mối quan hệ để mà sau này có việc làm. Có cần đến kỹ năng mềm không? Cũng cần có. Và sau 5 năm ra trường đó thì khi mà nguyện vọng bạn muốn làm đó thì làm cái gì trong công ty sau 5 năm ra trường? Mình cũng chưa xác định rõ lắm nhưng mà mình hiện tại là mình xác định là mình sẽ làm những gì mình tốt nhất. Hiện tại ngoài giờ học trên lớp á, thì bạn có tham gia những hoạt động ngoại khóa nào ở trường mình không? Mình không. Để bạn có thể cho mình biết cái hoạt động ngoại khóa nào mà bạn vô cùng mong muốn có được trong môi trường FPT mà FPT mình không có. Thì mình thấy là FPT của mình thì họ rất là công nghệ là có liên quan đến game, thì có nghĩ là câu lạc bộ mình chưa có câu lạc bộ làm liên quan đến game cả, nên là mình mong muốn là trường mình sẽ có một câu lạc bộ game để cho nhiều sinh viên có thể tham gia và trải nghiệm. Như mình hỏi là hiện tại bạn có biết những câu lạc bộ khác không? Câu lạc bộ thì biết trên chỉ cần nhất đó. Mình không. Bạn có thể cho mình xin tên. Mình là Du Chí Hùng. Bạn cho mình xin tên số điện thoại để khi nào mà bên nhóm mình có tạo ra câu lạc bộ mà như bạn mong muốn á, mình có thể add bạn vào và mình nói chuyện với bạn để mong bạn tham gia được không? Được.